Top những bộ tộc nguyên thủy từ chối văn minh, thế giới bí ẩn bạn chưa từng biết. Trên trái đất hiện đại với Internet, vệ tinh và thành phố khổng lồ, thật khó tin rằng vẫn có những cộng đồng gần như không thay đổi suốt hàng nghìn năm. Ở những khu rừng sâu, đảo xa hay vùng núi hẻo lánh, một số dân tộc vẫn sống theo cách của tổ tiên. Điều đáng chú ý là không phải tất cả họ đều bị cô lập hoàn toàn. Một vài cộng đồng đã từng tiếp xúc với thế giới hiện đại, nhưng sau đó chủ động quay lại lối sống truyền thống để bảo tồn bản sắc văn hóa. Tuy nhiên cũng có những nhóm người gần như không chấp nhận bất kỳ sự tiếp cận nào từ bên ngoài. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá những cộng đồng độc đáo vẫn tồn tại trên hành tinh này. Hãy cùng Cõi Lạ TV bắt đầu hành trình khám phá những nền văn hóa cổ xưa vẫn còn sống giữa thế giới hiện đại ngày nay. Bộ tộc Asmat, những nghệ nhân gỗ của rừng Papua. Dọc theo bờ biển phía tây nam đảo New Guinea, người Asmat sinh sống trên vùng đất rộng gần 19.000 km². Dân số của họ ước tính khoảng 70.000 người, phân bố dọc theo các con sông và khu rừng ngập nước. Điều khiến Asmat nổi tiếng trên thế giới chính là nghệ thuật chạm khắc gỗ tinh xảo. Với họ, gỗ không chỉ là vật liệu, nó còn mang ý nghĩa tinh thần và gắn liền với câu chuyện về nguồn gốc tổ tiên. Theo truyền thuyết, vị anh hùng Fumeripis đã tạc nên những bức tượng gỗ đầu tiên và khi tiếng trống vang lên, chúng thức dậy trở thành con người. Niềm tin này đã ảnh hưởng sâu sắc đến nghệ thuật của họ. Người Asmat thường tạc các cột gỗ gọi là bis, dùng để tưởng nhớ tổ tiên và gắn kết cộng đồng. Mỗi hoa văn trên đó đều mang ý nghĩa riêng, kể lại lịch sử và ký ức của cả bộ tộc. Ngày nay, nghệ thuật Asmat đã xuất hiện trong nhiều bảo tàng và triển lãm quốc tế. Điều đó không chỉ giúp thế giới hiểu thêm về văn hóa Papua, mà còn góp phần bảo tồn một trong những truyền thống điêu khắc độc đáo nhất của nhân loại. Dân tộc Naga, những cộng đồng lâu đời ở vùng núi Đông Bắc Ấn Độ. Ở vùng núi phía Đông Bắc India, gần biên giới Myanmar, có một cộng đồng lớn mang tên Naga. Thực ra, Naga không phải một bộ tộc duy nhất. Đây là nhóm gồm khoảng 40 bộ lạc có quan hệ văn hóa và ngôn ngữ với nhau. Tổng dân số hiện nay ước tính khoảng 2 triệu người. Trong lịch sử, người Naga sinh sống chủ yếu dựa vào nông nghiệp trên núi, săn bắn và các nghề thủ công truyền thống. Họ nổi tiếng với kỹ năng làm gốm, rèn kim loại và dệt vải thủ công. Những kỹ năng này đã giúp các cộng đồng tồn tại qua nhiều thế hệ trong điều kiện địa hình khó khăn. Gia đình Naga có cấu trúc khá rõ ràng. Nam giới thường đảm nhận vai trò lãnh đạo cộng đồng, trong khi phụ nữ giữ vai trò quan trọng trong việc quản lý gia đình và duy trì đời sống sinh hoạt. Ngày nay, nhiều người Naga đã hòa nhập với xã hội hiện đại. Tuy vậy, các lễ hội truyền thống, trang phục nhiều màu sắc và các nghi thức cộng đồng vẫn được gìn giữ. Chính niềm tự hào về nguồn gốc đã giúp văn hóa Naga tiếp tục tồn tại giữa thế giới đang thay đổi nhanh chóng. Dân tộc Sema, nghệ thuật cơ thể độc đáo ở Đông Phi. Tại thung lũng Omo Valley thuộc Ethiopia, người Sema vẫn giữ nhiều truyền thống cổ xưa. Họ được chia thành 3 nhóm chính: Tirma, Chai và Ban. Cuộc sống của người Sema gắn liền với chăn nuôi gia súc và trồng trọt. Đối với họ, gia súc không chỉ là nguồn thực phẩm mà còn là biểu tượng của địa vị và sự thịnh vượng. Một nét văn hóa khiến thế giới chú ý chính là nghệ thuật trang trí cơ thể. Người Sema thường dùng đất màu, hoa và lá cây để vẽ lên ra những hoa văn độc đáo. Mỗi họa tiết giống như một bức tranh sống, thể hiện cá tính và niềm tự hào văn hóa của từng người. Một số phụ nữ Sema còn sử dụng đĩa môi bằng đất sét, một phong tục truyền thống mang ý nghĩa thẩm mỹ và đánh dấu sự trưởng thành. Dù thế giới hiện đại đang dần đến gần, nhiều người Sema vẫn nỗ lực bảo vệ bản sắc của mình. Với họ, cơ thể không chỉ là hình hài, nó còn là cách kể lại câu chuyện về văn hóa và nguồn cội. Bộ tộc Iali, những cộng đồng bí ẩn ở vùng núi Papua. Sâu trong những dãy núi hiểm trở của Papua, người Iali sinh sống giữa rừng rậm và các cao nguyên xa xôi. Đây là một trong những cộng đồng từng có rất ít liên lạc với thế giới bên ngoài. Một trong những cuộc gặp gỡ nổi tiếng xảy ra năm 1988 khi nhà thám hiểm Benedict Allen đến khu vực này. Theo ghi chép của ông, người Iali chào đón ông bằng những điệu nhảy truyền thống mạnh mẽ và giàu năng lượng. Cuộc sống của họ gắn chặt với thiên nhiên. Người Iali săn bắn, hái lượm và sử dụng cung tên, giáo để tìm kiếm thực phẩm trong rừng. Những kỹ năng sinh tồn này đã được truyền qua nhiều thế hệ. Dù thế giới xung quanh thay đổi nhanh chóng, người Iali vẫn cố gắng bảo vệ văn hóa của mình. Với họ, truyền thống không chỉ là quá khứ, đó còn là sợi dây gắn kết cộng đồng và giúp họ tồn tại giữa vùng núi hoang sơ của Papua. Bộ tộc Chimbu, Kuman, cuộc sống trên cao nguyên Papua New Guinea. Giữa vùng núi trung tâm của Papua New Guinea, ở độ cao hơn 2.000 mét, người Chimbu đã sinh sống qua nhiều thế hệ. Trung tâm của họ là thị trấn Kundiawa, nơi kết nối hàng chục cộng đồng nhỏ rải rác khắp cao nguyên. Dân số của người Chimbu ngày nay ước tính khoảng 250.000 người.
Cuộc sống của họ gắn chặt với đất đai và nhịp điệu của thiên nhiên. Phần lớn các gia đình trồng khoai lang, cà phê và nuôi lợn, nguồn thực phẩm và tài sản quan trọng trong cộng đồng. Trong điều kiện địa hình dốc và khí hậu khắc nghiệt, sự đoàn kết gia đình trở thành yếu tố giúp họ tồn tại bền vững. Văn hóa Chimbu nổi bật với các lễ hội truyền thống giàu màu sắc. Tiêu biểu là lễ Bắc La Gen, thường diễn ra khoảng 5 năm một lần. Khi đó, các ngôi làng tụ họp, chia sẻ thực phẩm và tổ chức những điệu nhảy nghi lễ để củng cố tình đoàn kết. Ngày nay, nhiều người Chimbu đã tiếp cận giáo dục và đời sống hiện đại. Tuy vậy, họ vẫn giữ cấu trúc gia đình truyền thống và phong tục tổ tiên. Chính sự cân bằng giữa thay đổi và gìn giữ đã giúp cộng đồng này tồn tại mạnh mẽ giữa núi rừng hùng vĩ. Người Mukon, những du mục biển của Đông Nam Á. Trên vùng biển Andaman Sea nằm giữa Thái Lan và Myanmar, có một cộng đồng nhỏ sống gắn bó gần như hoàn toàn với đại dương. Họ được gọi là người Mukon, thường được biết đến với cái tên du mục biển. Dân số của họ chỉ khoảng 3.000 người, phân bố rải rác trên nhiều đảo nhỏ. Trong suốt nhiều thế hệ, họ sinh sống trên những chiếc thuyền gỗ truyền thống gọi là ca bang. Con thuyền không chỉ là phương tiện di chuyển, mà còn là ngôi nhà thực sự của cả gia đình. Ngay trên thuyền, họ nấu ăn, nghỉ ngơi và nuôi dạy con cái. Cuộc sống gắn liền với biển cả đã giúp người Mukon phát triển những kỹ năng đặc biệt. Họ nổi tiếng với khả năng lặn sâu và nín thở lâu khi tìm kiếm hải sản dưới nước. Theo truyền thống, người Mukon thường di chuyển theo mùa để tìm nguồn cá và nguồn thức ăn tự nhiên. Tuy nhiên, trong những năm gần đây, nhiều gia đình đã dần chuyển lên đất liền để tiếp cận giáo dục, y tế và các dịch vụ xã hội. Dù vậy, câu chuyện về những con người lớn lên giữa đại dương vẫn luôn khiến thế giới tò mò, khâm phục và muốn tìm hiểu nhiều hơn. Bộ tộc Korubo, những cộng đồng tách biệt trong rừng Amazon. Sâu trong khu rừng Amazon Rainforest, tại khu vực Vale do Javari thuộc Brazil, tồn tại một cộng đồng sống gần như tách biệt với thế giới bên ngoài. Họ được gọi là người Korubo. Trong nhiều thập kỷ, cộng đồng này rất hiếm khi tiếp xúc với xã hội hiện đại. Một trong những cuộc gặp gỡ đầu tiên với các nhà nghiên cứu Brazil được ghi nhận vào năm 1972. Tuy nhiên, do sự khác biệt văn hóa và những hiểu lầm ban đầu, quá trình tiếp xúc này đã gặp không ít khó khăn. Sau đó, các cơ quan bảo vệ người bản địa đã thay đổi cách tiếp cận. Thay vì can thiệp sâu vào đời sống của họ, họ tập trung vào việc bảo vệ lãnh thổ và duy trì khoảng cách an toàn. Cuộc sống của người Korubo chủ yếu dựa vào săn bắn, hái lượm và đánh cá. Họ sử dụng gậy gỗ và các công cụ truyền thống để săn thú rừng hoặc tìm kiếm thức ăn trong sông suối. Ngày nay, nhiều khu vực sinh sống của họ được bảo vệ nghiêm ngặt. Điều này giúp cộng đồng Korubo tiếp tục duy trì lối sống riêng giữa một trong những hệ sinh thái phong phú và đa dạng nhất trên hành tinh. Người Kazakh Altai, nghệ thuật săn đại bàng vàng hàng nghìn năm. Ở vùng núi Altai Mountains thuộc miền Nam Russia, tồn tại một truyền thống săn bắn độc đáo đã được duy trì qua nhiều thế kỷ. Đó là nghệ thuật săn bắn bằng đại bàng vàng của người Kazakh Altai. Cộng đồng này có dân số hơn 10.000 người, nhưng chỉ khoảng 100 thợ săn vẫn tiếp tục giữ gìn nghề truyền thống. Họ được gọi là Berkuchi, nghĩa là những người huấn luyện đại bàng. Quá trình huấn luyện đại bàng đòi hỏi sự kiên nhẫn, kinh nghiệm và sự gắn bó lâu dài. Thợ săn thường tìm những con đại bàng non trên các vách núi cao, sau đó chăm sóc và huấn luyện chúng trong nhiều tháng. Khi đã quen với chủ, con chim sẽ bắt đầu tham gia những chuyến săn đầu tiên trên thảo nguyên rộng lớn. Mùa săn thường diễn ra vào mùa đông, khi tuyết phủ khắp thảo nguyên giúp việc quan sát con mồi trở nên dễ dàng hơn. Sau vài năm đồng hành, nhiều thợ săn sẽ thả đại bàng trở lại tự nhiên. Đối với người Kazakh Altai, truyền thống này không chỉ là kỹ năng sinh tồn lâu đời, nó còn là biểu tượng văn hóa đặc biệt, thể hiện mối liên kết sâu sắc giữa con người, thiên nhiên và các loài động vật hoang dã. Dân tộc Batak, những cộng đồng lâu đời quanh hồ Toba. Trên đảo Sumatra của Indonesia, người Batak là một trong những cộng đồng bản địa lâu đời. Họ sinh sống chủ yếu quanh Lake Toba, hồ núi lửa lớn nhất Đông Nam Á. Vùng đất rộng lớn và màu mỡ quanh hồ đã nuôi dưỡng cộng đồng này qua nhiều thế hệ. Theo nhiều nghiên cứu nhân học, tổ tiên của người Batak có thể xuất phát từ các nhóm di cư cổ ở châu Á lục địa. Trải qua hàng nghìn năm sinh sống trên đảo, họ dần hình thành bản sắc văn hóa riêng với ngôn ngữ, kiến trúc và nghệ thuật độc đáo. Cuộc sống truyền thống của người Batak gắn với nông nghiệp, chăn nuôi và đánh bắt cá trên hồ. Những ngôi nhà sàn mái cong đặc trưng cùng các hoa văn chạm khắc tinh xảo thể hiện rõ tính thẩm mỹ và sự khéo léo của họ. Một phần quan trọng trong văn hóa Batak là các nghi lễ tưởng nhớ tổ tiên. Lễ tang thường được tổ chức trang trọng với âm nhạc, điệu múa và những nghi thức truyền thống kéo dài nhiều ngày. Ngày nay, người Batak đã hòa nhập nhiều hơn với xã hội hiện đại. Tuy vậy, họ vẫn nỗ lực bảo tồn ngôn ngữ, nghệ thuật và những giá trị văn hóa đã tồn tại qua nhiều thế kỷ.
Người bộ xương, nghi lễ độc đáo ở Papua New Guinea. Tại tỉnh Chimbu Provai thuộc Papua New Guinea, có một nghi lễ truyền thống khiến nhiều người lần đầu chứng kiến phải ngạc nhiên. Trong các lễ hội lớn, đàn ông trong cộng đồng sẽ sơn toàn thân màu đen, sau đó vẽ những đường trắng mô phỏng hình bộ xương người. Hình ảnh này không mang ý nghĩa đáng sợ như nhiều người tưởng. Theo quan niệm truyền thống, đó là cách tái hiện biểu tượng của tổ tiên và thế giới linh hồn. Người dân tin rằng nghi thức hóa thân tượng trưng này giúp xua đi những điều không may và mang lại sự bảo vệ cho cộng đồng. Trong quá khứ, vùng núi này khá biệt lập. Chỉ đến đầu thế kỷ 20, các nhà thám hiểm và nhà nghiên cứu mới bắt đầu biết đến những cộng đồng sống trên cao nguyên. Ngày nay, nhiều người Chimbu vẫn duy trì cuộc sống gắn với nông nghiệp, săn bắt và các hoạt động cộng đồng. Những lễ hội truyền thống, với màu sắc và điệu nhảy đặc trưng, đã trở thành nét văn hóa thu hút sự quan tâm của du khách và các nhà nghiên cứu. Người Sentinel, bộ tộc biệt lập nhất thế giới. Trên hòn đảo North Sentinel Island thuộc quần đảo Andaman Island của India, tồn tại một trong những cộng đồng bí ẩn nhất hành tinh, người Sentinel. Trong nhiều thế kỷ, họ gần như sống hoàn toàn tách biệt với thế giới bên ngoài, giữa rừng nhiệt đới và vùng biển hoang sơ. Các nhà nghiên cứu ước tính dân số của cộng đồng này chỉ khoảng vài chục đến hơn 100 người. Nhiều bằng chứng khảo cổ cho thấy tổ tiên của họ có thể đã sinh sống trên hòn đảo này từ hàng chục nghìn năm trước. Điều đó khiến người Sentinel trở thành một trong những cộng đồng bản địa lâu đời nhất còn tồn tại trên trái đất. Để bảo vệ sức khỏe và văn hóa của họ, chính phủ Ấn Độ đã thiết lập vùng cấm nghiêm ngặt xung quanh hòn đảo. Việc tiếp cận khu vực này bị hạn chế nhằm tránh nguy cơ dịch bệnh và những tác động từ thế giới bên ngoài. Nhờ vậy, người Sentinel vẫn duy trì lối sống săn bắt và hái lượm truyền thống. Sự tồn tại của họ nhắc nhở rằng trên hành tinh hiện đại, vẫn còn những cộng đồng đang sống theo cách gần gũi với thiên nhiên như tổ tiên từ hàng nghìn năm trước. Cargo Can, khi công nghệ trở thành điều huyền bí. Trong giai đoạn World War II, nhiều hòn đảo thuộc khu vực Melanesia bất ngờ trở thành căn cứ quân sự quan trọng. Máy bay vận tải, radio và nhiều loại hàng hóa hiện đại liên tục xuất hiện từ bầu trời. Đối với các cộng đồng bản địa vốn ít tiếp xúc với công nghệ, cảnh tượng này giống như một điều kỳ lạ khó lý giải. Một số nhóm người tin rằng những món đồ đó là quà tặng từ tổ tiên hoặc các lực lượng siêu nhiên. Từ niềm tin ấy, một hiện tượng văn hóa đặc biệt được hình thành, gọi là Cargo Can. Để mong hàng hóa từ trời quay trở lại, họ xây dựng những mô hình tháp canh, sân bay hay máy bay bằng tre và gỗ. Những công trình này không nhằm mục đích kỹ thuật mà mang ý nghĩa nghi lễ và niềm tin tâm linh. Ngày nay, khái niệm Cargo Can còn được dùng trong khoa học xã hội và công nghệ. Nó mô tả hiện tượng con người sao chép bề ngoài của một hệ thống phức tạp mà chưa hiểu rõ nguyên lý bên trong. Đây cũng là một câu chuyện thú vị về cách con người phản ứng khi lần đầu đối mặt với công nghệ hoàn toàn mới. Người Mosuo, xã hội mẫu hệ bên hồ Lugu. Bên bờ Lugu Lake ở vùng núi phía tây nam China, có một cộng đồng nhỏ mang tên Mosuo. Họ thường được xem là một nhánh của dân tộc Nasi People và nổi tiếng với mô hình xã hội mẫu hệ hiếm thấy trên thế giới. Trong gia đình Mosuo, phụ nữ giữ vai trò trung tâm của dòng họ. Tài sản, nhà cửa và họ tộc thường được truyền qua phía người mẹ. Nhiều thế hệ trong gia đình cùng sống dưới một mái nhà lớn, tạo nên một cộng đồng gắn bó chặt chẽ. Một phong tục đặc biệt của họ được gọi là hôn nhân đi thăm. Trong mô hình này, hai người có thể duy trì mối quan hệ tình cảm nhưng vẫn sống trong gia đình riêng của mình. Trẻ em lớn lên trong gia đình bên phía mẹ, nơi các cậu và anh trai của người mẹ đóng vai trò quan trọng trong việc nuôi dạy. Ngày nay, khu vực hồ Lugu đã trở thành điểm du lịch nổi tiếng. Sự phát triển du lịch mang lại cơ hội kinh tế cho cộng đồng Mosuo, nhưng đồng thời cũng đặt ra thách thức trong việc cân bằng giữa phát triển và bảo tồn những giá trị văn hóa lâu đời. Và nếu bạn thấy những câu chuyện về các cộng đồng bí ẩn trên thế giới thật sự thú vị, đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Cõi Lạ TV để không bỏ lỡ những video khám phá hấp dẫn tiếp theo. Mỗi lượt đăng ký của bạn chính là động lực để kênh tiếp tục mang đến nhiều hành trình kỳ lạ và ít người biết đến trên hành tinh này. Cảm ơn bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong những chuyến khám phá tiếp theo.